everyone, my name is Bùi Hà Phương. I'm from class 6A3 at Hoàng Mai Secondary School. Today we are welcoming Miss Đỗ Đình Khánh Vy and her mother to share with us how she got a very excellent Asian scholarship to go study in Singapore 100% free. Now we are going to welcome me and her mom. Please sit down. Miss B has achieved an amazing Asian scholarship to go study in Singapore for 100% free for how many years? 4 years. So the scholarship lasts for about 4 years, from 2022 to 2026. And the scholars get to study from year 9 all the way to year 12 and get O-level, the degree as well. And I would like to ask you that how did you and your parents find this scholarship? Well, this question is probably what a lot of people are wondering. But if, just think of me as a newbie. My mom is actually the professional one here, and so I might give this microphone to her because she has a lot more experience than I do. Okay, thank you. So my name is Kayla, and I'm actually Victoria's mother. Actually, I'm an English teacher, so the question just asked about how could we find out the scholarship, right? Singapore has 3 kind of the scholarship like this. One is MUSH, if you want to write this down, and the second one is A-star, and the third one is Asian, so ASEAN. Okay, so they actually both got the same. So you're going to have full price of the scholarship. You don't have to pay anything if you would like to go to Singapore. And also that if you want to go and join with another nations, because they have the scholarship for all Asian countries students. And you're going to speak English and you're going to learn English in the society. So I learned these 3 scholarships actually when I was in Hanoi Star School. So that a lot of students there in my school, they are older than Victoria, and I actually have 2 of my students that I actually manage the class. So they lead me through these 3 scholarships. This year I tried only 1 for Victoria, and I thought that just give her experience, and maybe the next year she will try these 3. So if you want to get to know about these scholarships, you can write this down and you can ask me after this. Okay? Next, I want to ask you that how did you feel when you first received the news that you would be going to Singapore? Well, it's kind of straightforward, isn't it? Like, you feel happy that you received the good news. And I was no exception. When I received the news, I actually couldn't believe it, actually. I asked my mom whether they got my name wrong or mixed up with any other members, because it was kind of unbelievable that I got through all of the rounds and was chosen amongst other also amazing students with wonderful academic abilities. So yeah, I was overwhelmed with emotions and definitely above the clouds. Well, do you have anything to say to your friends or in the school or younger students wanting to become like you? Well, my only advice to you is just go for it. Like, when I heard of the scholarship, at first I thought it was just like any other scholarship programs that I've entered. Just go for it. Because after finding out a few details about the scholarship program, I was actually kind of nervous and scared.
because of the idea of not being able to do the test or them disqualifying me. It was, well, quite scary, but my family was really supportive throughout the my contribution to the scholarship. So they helped me to become more confident and to pursue it all the way through the end. And I'm really thankful for that, because if not for them, I might have given up at in round 2 or something. So overall, yeah, just go for it and believe in yourself. Thank you for that very supportive message. And I want to ask you that I've been informed that aside from receiving many prizes in English and mathematics competition, you also spend your free time doing piano and ballet and also other sports like badminton. So I want to ask you that how do you balance your time between extracurricular activities and also getting good grades? Well, the first thing I did was actually create a plan for myself. Well, at first I wasn't that used to making schedules and plans for myself because I thought it was a waste of time. My mom was actually the one who recommended me in building a schedule for myself on a daily basis. I didn't believe in its benefits at first because I thought it was, well, like I said, a waste of time, and I could have used that time in doing something else, like playing games or doing other leisure activities. But I still tried. I still made up plans of how long I should practice the piano, how long I should do my homework, and when I should have a little break. And I think it has really helped me to balance my my schoolwork and my personal life. So I guess that has really helped me to have a little time for extracurricular activities, while also doing well at school. I would like to ask you that who do you look up to and why? Well, I look up to a lot of people, if I'm being honest. My mom is one of them, actually. She was the first one who taught me English. I started English when I was like 2 years old, and although I started it as like a fun activity to do in my free time at first, but she then gradually built me up and helped me to become familiar with the English language, from grammar to vocabulary, dictation, and so much more. And what I find most amusing about her is that she can do a lot of things at once. And somehow she still has time to take care of herself. Maybe go to the spa someday, or just, I guess, go outside and enjoy her time. Another person I look up to is my sister. Some of you might know her, Đỗ Đình Khánh Vy. And she has a great humor and has really helped me to brighten the mood up when I'm sad or feeling upset about something. Actually, through time, we helped each other to overcome a lot of difficulties together. And what I find really interesting about her is that she would always try to do things instead of giving up midway. You've talked a lot about your mom's support, and I would like to ask you that, do you think that without your mom you would become the person that you have today? Well, it wasn't actually only my mom who has helped me to become who I am today. When I was small, my parents always tried to give me opportunities, from drawing to playing the piano, dancing, and so much more. And they have helped me to build myriad good habits as well, and good thinking skills. So, like, if without them, I wouldn't have the foundation and the good
pillar to build myself like I am today. But of course, apart from my parents' help, it is also crucial that you have belief in yourself and overcome difficulties by yourself. Instead of relying too much on other people, like your parents or your friends, to help you along the way, it is better to rely on yourself sometimes. Yeah. What plans do you have when you leave for Singapore or after that? Well, my motivation, that has driven me to finish and get through all of the rounds, was actually quite simple. I love the country Singapore. They have a lot of interesting and entertaining stuff, from their wide range of industries to attraction landmarks and so much more. But what I was really looking for is trying out all of their cultures, cuisines, and historical buildings. I guess that's just me, but after finding out and exploring them all, I think I'll try to get to know more about the people there. And lastly, how do you feel about leaving this and stepping onto a whole new chapter of your life in another foreign country? Well, like I said, I was really happy when I received the news that I got through to the final round and that they picked me. I was above the clouds and I was overwhelmed with joy. But at the same time, I was really reluctant in leaving the school because I adore this school. HMEP, my secondary school, is a wonderful place with great teachers, friends, and the environment here is also really friendly and supportive. You already know that though, right? Because you're the students here, and so am I. So it was hard thinking about having to leave this school and go to a foreign country that I have to be alone without my family, without my friends here. So yeah, I was reluctant, but I know that taking this step is going to help me to become, to be a better version of me. This has been a very impressive session with her, and the opinion of Miss Vy is that she is a very mature person, and to get the scholarship she has had to overcome many challenges. But through the end, now she will be going to Singapore, and I'm sure that you will all miss her, especially her friends. Well, if you have any other additional questions, please do not hesitate to ask me or my mom about any of the questions that you have in mind right now. Do you have any questions, our dear audience? Okay, I guess that we've been very thorough in the interview, and even though she has had to, you have had to repeat some things, but I think that we have all been through everything that the student body has wanted to ask, right? Thế thì trong lúc mình nghĩ câu hỏi, thế thì cô lại nói lại một chút xíu về tiếng Việt. Thế thì bạn nào ở đây thì đã từng đi du lịch với gia đình ở nước ngoài nhỉ? Các bạn giơ tay xem ạ. Có những bạn nào đã được đi du lịch nước ngoài rồi ạ? Rồi, ok, giơ tay cao lên xin lỗi cho cô xem được không ạ? Ở đây có khoảng 5 bạn. Rồi, các bạn đi ở châu Á thì giơ tay lên cho cô với ạ. Vươn tay xuống. Các bạn đi châu Âu thì giơ tay lên cho cô với ạ. Có bạn nào đi châu Mỹ không? Châu Úc không ạ? Rồi, ok. Thế thì các bạn rất là may mắn là các bạn cũng được vươn ra ngoài để nhìn thấy sự khác biệt giữa cuộc sống ở nước ngoài và ở nước mình, đúng không ạ? Nước mình thì rất là tuyệt vời vì có gia đình của mình. Thế nhưng mà ra nước ngoài thì các bạn thấy có rất là nhiều điều mới mẻ, đúng không ạ? Ở đây các bạn nào có thể trả lời cho cô là các bạn thấy cái gì hay nhất mà các bạn lúc mà đi du lịch ạ? Các bạn thấy hay nhất? Tôi sẽ phép hỏi ngược lại một chút. Các bạn nào đi du lịch nước ngoài với gia đình rồi mà cảm thấy có cái gì đấy rất là ấn tượng, rất là hay ạ? Có không ạ? Rồi, ok, cô mời con Gia Khánh. Con nghĩ là
đi du lịch ở Thái Lan với Trung Quốc ấy, thì con thấy về cái ẩm thực thì nó có phần khác vì họ ăn cay hơn và có nhiều món hơn, và về đường phố thì cũng là sạch hơn mình. Thế thì bạn Giang Khánh có cái câu trả lời giống hệt bạn Khánh Vy khi mà bạn ấy sang Singapore năm bạn ấy lớp 2, bạn ấy tham gia chương trình thi toán quốc tế của trường Ngôi sao Hà Nội, và bạn sang bên đó xong có khoảng 1 tuần thôi thì bạn bảo rằng là lớn lên nhất định con sẽ đi du học Singapore, thì đó là cái ước mơ đầu tiên của bạn ấy. Đó. Bạn Khánh Vy thì không có tham gia chương trình dạy hè nào ở nước ngoài cả. Thế nhưng mà bạn ấy cũng may mắn là cái đợt mà chị bạn được cái học bổng của anh ấy, thì chị bạn lại kèm được bạn này, kèm được bạn Khánh Vy, thế là hai chị em đi được một cái suất học bổng. Thế thì trong 3 năm ở Anh thì cô nghĩ rằng là bạn ấy cũng đã học được cái cách tự học ấy. Tự học ở bên đấy thì người ta sẽ không dạy kỹ như lớp thầy cô giáo của mình đâu, và cũng không có lớp học thêm, thành thử là các bạn sẽ phải tự đọc. Ở Anh ấy, thì các bạn ấy phải đọc sách nhiều lên. Khánh Vy ngày trước thì bạn ấy được gọi là mọt sách ở trong nhà đấy ạ, bạn chui vào trong các cái rèm trong nhà, vì là thỉnh thoảng thì cô lại cứ đi tìm bạn ấy, vì bạn ấy hồi rất là còi, được gọi là Vi còi, nhưng mà lớn lên thì bạn lại cao lên thì gọi là Vi kèo. Vì bạn không bao giờ ăn, toàn là mẹ phải đi tìm để cho ăn. Đó, thế nhưng mà tìm thì bạn toàn chui xuống cái rèm cửa ấy ạ. Thì bạn nghĩ rằng là chỗ đấy là khó tìm bạn ấy nhất. Thế nhưng mà đấy ạ, khi nào mà thấy bạn thì bạn sẽ để một đống sách ở dưới trong cái rèm để bạn đọc. Thế thì khi mà bạn sang Anh thì cô nghĩ rằng bạn lại học được thêm cái nếp là đọc sách để tìm tư liệu. Lúc đầu thì bạn thích đọc sách theo kiểu dạng truyện tranh thôi, nhưng mà về sau thì bạn thấy rằng là ở nước ngoài mọi người phải tự đọc, tự hiểu. Thế thì đấy là một cái kỹ năng mà cô nghĩ rằng là bọn con nên phát huy. Tại ví dụ như là trường mình thì có thư viện rất là phong phú, đúng không ạ? Các bạn có thể dành thời gian, như bạn Khánh Vy nói là bạn phải manage cái thời gian của bạn ấy ạ, để phải có dành thời gian đọc. Bây giờ thì cái nguồn tư liệu rất là sẵn, các bạn có thể thông qua internet, đúng không ạ? Thì các bạn tìm thông tin, không phải chỉ là đi tìm sách nữa mà các bạn có thể tìm ở trên mạng. Thế thì bạn Khánh Vy thì bạn cũng làm được cái việc đó. Cũng có thể là bạn học được chị bạn ấy, bạn luôn nói rằng là bạn ấy thấy chị bạn ấy là không bao giờ bỏ cuộc. Có những cái rất là khó thì chị của bạn Khánh Vy lại muốn học y, là muốn làm bác sĩ. Cô thì cô lại không muốn chị làm bác sĩ, tại vì cô nghĩ rằng là con gái làm bác sĩ sau này rất là vất vả. Thế nhưng mà chị ấy thì từ bé rồi, bé hơn cả Khánh Vy bây giờ, chị đã nói là sau này chị chỉ muốn làm bác sĩ thôi. Thế đến khi mà chị tốt nghiệp A-level ở bên Anh ấy, thì có bạn Khánh Vy lúc đấy ở bên đó. Thế thì bạn ấy, chị Khánh Linh, chị cố gắng lấy A-level điểm cao nhất, tức là toàn là A cộng và tự học. Cái thời điểm đó lại không được đi thi, hoàn toàn lấy quá trình học tập trong trường để lấy cái kết quả cuối cùng vào cái điểm A-level. Đấy. Thế thì cái lúc Covid ấy là cái lúc mà khó khăn nhất cho chị, bởi vì chắc phải có nhiều cái lượng kiến thức rất là lớn. Đấy thì cô nói rằng là support lại một lần nữa, trước khi bọn con có những cái mơ ước thì hãy đọc nhiều lên. Chị Khánh Linh là chị có cái điều chị buộc phải đọc, là chị đọc, và Khánh Vy nhìn nhận ra được cái vấn đề đấy là bạn đọc để đi tìm tư liệu, thay vì việc đọc vui không thôi, nhưng bạn đọc để tìm tư liệu. Đó. Thế thì cái mơ ước đầu tiên thì khi được vươn ra ngoài đến một chỗ mới là chúng ta nhìn thấy cái gì đấy hay của cái nơi mình đến ấy, và mình bắt đầu đặt vào trong đầu mình cái chỗ đấy là chỗ mình đến, giống như là Khánh Vy trước ạ. Hồi là bạn ấy lớp 2, hồi bạn bé lắm, còi lắm. Thế thì bạn ấy nói câu đó, trong khi đó chị bạn ấy hôm đấy đợt đấy cũng đi thi cùng. Vì trường Ngôi sao Hà Nội là cái việc đấy rất là nổi cái việc thi các trường các môn toán tiếng Anh ấy, học tiếng Anh. Đấy thì bạn ấy nói như vậy, và sau này khi mà bạn ấy khẳng định, bạn nói rằng là khi mà cô có được cái suất ở bên Anh cho chị bạn ấy và cho bạn ấy thì bạn bảo bạn đi, mà lúc bạn đi là bạn ấy báo rằng bạn mới có lớp 4, và Khánh Vy bạn bảo là bạn đi. Thế thì người đau tim nhất trong nhà là cô, tại vì cũng chưa giờ quen cái kiểu là bạn ấy sẽ rời kiểu xa như thế, nhưng mà bạn ấy khẳng định là 3 năm bạn ấy không hề cũng được luôn đó. Đó, bạn Khánh Vy ạ, tức là bạn ấy khá là nhanh thích nghi với cái môi trường ấy, thì đấy cũng là một cái kỹ năng mà bọn con cũng nên có, tức là luôn luôn kiểu mình ở trong cái tư thế là chủ động và thấy rằng chỗ nào mình cũng có thể thích nghi được, thì đấy là cái kỹ năng thứ hai ngoài cái việc đọc. Thế còn Khánh Vy thì thực ra là bạn cũng may mắn, tại vì là cô thì cũng có rất là nhiều cuộc thi, tại vì ở bên Ngôi sao Hà Nội thì có rất là nhiều cuộc thi đấy. Thế thì cô thì có 2 bạn học sinh trước đây cô chủ nhiệm lại cũng đỗ cái chương trình giống của bạn Khánh Vy. Thế thì cô cũng hỏi lần ra, thì cô cũng chỉ biết được mỗi năm cái câu hỏi nó sẽ khác, cho nên là cô cũng không thể nói với các con rằng là thế thì bài thi nó có những cái câu gì hay là hỏi như thế nào, thì rất là khó. Nhưng biết chắc chắn là cuộc thi có 3 vòng. Vòng đầu tiên là vòng hồ sơ, thì một cái hồ sơ đẹp để có rất là nhiều bạn cả
đất nước Việt Nam mình gửi vào. Thế làm thế nào để hồ sơ đẹp? Tức là trong quá trình mình học, cái điểm học của mình phải tốt, đúng không ạ? Bởi vì bên đó khi mà mình đã đưa khai là điểm của mình bao nhiêu, sau này người ta sẽ lấy đúng cái đó để người ta xem lại cái phần mà lúc mình nộp lại khi mà mình đỗ rồi ạ. Đó, nếu mà bất cứ một cái thông tin nào sai thì người ta sẽ sẵn sàng là fail cái hồ sơ của mình luôn. Thế thì cái vòng 1 làm thế nào để qua được vòng 1? Các bạn cố gắng điểm học trong trường tốt này, các bạn giao lưu rồi là tham gia các hoạt động của trường này. Thì cái đó thì Khánh Vy thì bạn ấy chắc là nhờ cái việc là bạn ấy thấy bạn dễ dàng thích nghi cho nên bạn cũng tham gia nhiều hoạt động. Thế thì nếu mà chúng mình thấy rằng là chúng mình để qua được vòng 1 của các cuộc thi ở nước ngoài, bao giờ bạn sẽ muốn biết xem mình ở cái mức độ như thế nào, sẽ nhìn cái hồ sơ trước. Thì sau khi xong cái hồ sơ thì sẽ cái vòng số 2 nó hơi thi giống như nếu mà các bạn đi thi TOEFL rồi. Nếu các bạn nào mà học tiếng Anh thì thi TOEFL rồi, hay là IELTS, nếu mà các bạn đã nghe thấy các anh chị thi thì sẽ rất là đông đến cái phòng để thi. Đó, và trong đó thì có toán, có một chút xíu khoa học này và tiếng Anh đấy, kiểu như vậy. Thì cái vòng 2 đấy thì thực sự phải là năng lực của chính bản thân mình rồi. Đó, cái vòng thứ 3 là vòng phỏng vấn. Thì phỏng vấn thì cô cũng có hỏi các bạn trước đó của cái cuộc thi này, thì các bạn cũng nói là những câu hỏi liên quan đến bản thân mình làm thế nào để mình nói mình là xinh đẹp, mình là giỏi giang, phải nói được hết ra. Không phải cái hình thức là mình khoe mình, nhưng mà người ta dùng cái từ là advertise ấy. Đấy là thế nào mà mình quảng bá mình ở cái góc nhìn một người muốn được như là một người tuyển dụng ấy, tức là một người đi tìm những người đến làm việc cho mình ấy, đến công ty mình, thì bao giờ người ta cũng muốn tìm cái người mà làm được việc. Đó, thì mình phải đứng vào cái vị trí như kiểu đi xin việc. Thì các bạn phải sẵn sàng luôn là bản thân mình có những gì để khi người ta hỏi, bởi người ta hỏi câu rất là khác nhau, bạn trước bạn sau đến vào vòng thi đã khác nhau rồi. Đó, cho nên là chúng ta phải luôn luôn sẵn sàng là mình là xinh đẹp nhất, mình là giỏi giang nhất, đúng không ạ? Cái ngôi ai trong tiếng Anh ấy đúng là ngôi thứ nhất, đúng không ạ? Chứng tỏ mình luôn luôn là nhất, thì mình phải thể hiện thế nào để cho người ta thấy là mình tự tin, mình cảm thấy yêu bản thân mình. Và cuối cùng đấy là làm thế nào cho họ thấy rằng là mình là một người sẵn sàng vì cộng đồng, vì mọi người xung quanh. Ok, xin phép cô hôm nay cô lại nói tiếng Việt một chút, nhưng cô nghĩ rằng là đây cũng là cơ hội rất là tốt để nếu như bạn nào đã từng mơ ước các bạn đi ra học du học chẳng hạn, thì các bạn cũng có thể chuẩn bị sẵn sàng. Vì từ lớp 6 chị chuẩn bị lên là rất là tốt. Cấp 1 thì với Singapore thì không có khe lắm. Nếu mà các bạn cấp 1 chưa được tốt thì cũng không sợ. Các bạn chuẩn bị hồ sơ từ lớp 6 sẽ rất là phù hợp. Ok, các bạn có câu hỏi nào đúng không ạ? Vừa rồi thì cô nói sơ qua về cái quá trình để tham gia cái học bổng này. Chị có thể giới thiệu em mấy quyển sách của tiếng Anh của chị mà khi chị đọc bên Anh ấy chị, bên nước Anh ấy. Chị đọc toàn là sách giáo khoa thôi. Nếu mà em muốn tìm hiểu sâu hơn ý, thì chị sẽ kiểu nói cho em là em lên mạng xong rồi em search mấy cái chủ đề em đang muốn tìm hiểu ấy, nó ra một loạt luôn. Sau đấy em vào cái trang review của nó ấy, đọc cái này như kiểu đi mua sách trên mạng em, nhưng mà em không cần. Em chỉ cần là review, em nghe người ta nói là nó có chi tiết không, nó có bài ví dụ hoặc là bài minh họa, có nhiều hình ảnh minh họa hay không. Rồi em lại lên mạng một lần nữa và em lại tìm một cái bản như kiểu bản PDF của nó ấy, rồi đọc trên mạng cũng được. Bởi vì lúc ở bên kia thì chị cũng chưa có kinh nghiệm về việc mua sắm trên mạng lắm ý. Cho nên là chị cũng chỉ đọc ở trên những cái trang web miễn phí thôi. Và dù đọc như thế nhưng mà nó cũng rất là giúp ích chị trong việc tìm hiểu sâu hơn về các chủ đề luôn đó. Vâng, chị ạ. Thì như vừa nãy Khánh Vy có nói ấy, là bạn đi tìm những cái chủ đề mà bạn ấy cần ấy. Đấy thì sau này những cái đấy nó sẽ nâng cao cái vốn từ của bạn lên, cái từ vựng của bạn lên. Mà học IELTS, chỉ nói học tiếng Anh thì để hướng đến IELTS là đầu tiên là cái từ vựng, cái vốn từ vựng của 6 cái lĩnh vực ấy. Mà chúng mình nếu mà các bạn đã nghe đến IELTS hay là test của chương trình Cambridge ấy, đó thì các bạn phải nâng cao từ vựng càng sớm càng tốt. Thật nhá, lúc nào mà chị đọc sách giáo khoa ở bên kia chị hơi bị sốc. Nó có quá là nhiều từ mới. Và khi mà đọc thì có thể một vài các em sẽ thấy nản và không muốn đọc nữa. Thì lúc đầu chị cũng thấy thế rồi đấy, bởi vì tự dưng mình phải dành một khoảng lớn thời gian của mình ra đọc một cái quyển sách mà mình phải cứ hơi một tí lại lên Google dịch xem từ đấy nghĩa là gì. Thì cũng đừng bỏ cuộc các em nhé, bởi vì là
Cách chị học nó cũng rất là đơn giản thôi. Chắc là giống phần lớn các em sẽ làm là kiểu highlight từ mới, viết là xuống, xong rồi buổi tối chị cứ đọc đi đọc lại nó trong đầu để mình vừa thêm cả đống từ mới vào đầu, xong rồi nó cũng giúp mình hiểu thêm được vài vở trên lớp nữa. Thì đấy chỉ là cái cách mà chị hay dùng khi mà học tiếng Anh nói chung. Mấy cái môn khác cũng thế, ví dụ mấy cái môn khoa học như kiểu sinh, hóa, lý thì phần cái khó khăn của chị khi học cái môn đấy là các công thức nó quá là phức tạp, nên là cứ mỗi tối chị đọc nó như kiểu đọc tụng kinh ấy. Đọc nó vào đầu thôi. Thì nó rất là có hiệu quả nhá, cho nên các em cứ thử xem rồi như nào. Con ai có câu hỏi gì nữa không? Được không? Tên cuộc thi đúng không con? Rồi, đây là một trong 3 cuộc thi của Bộ Giáo dục Singapore dành cho tất cả các học sinh châu Á. Đây là cuộc thi của Khánh Vy là ASEAN, đó là Asian. Còn một cuộc thi nữa là A-Star, A và ngôi sao đấy, ok. Và một cuộc thi nữa là NUSH. Có bạn nào ở đây đang hướng đến sau này học hệ phân chuyên không? Rồi ạ. Vâng, bởi vì cái chương trình NUSH mà cô vừa nói đấy là chương trình hệ phân chuyên. Nếu mà các bạn không có ý định học phân chuyên thì có thể bỏ qua cái NUSH. Okay, còn mỗi A-Star với cả Asian thôi. Con là nếu mà chị học kiểu hơi nhiều ấy ạ, thì một ngày chị học dành bao nhiêu thời gian để kiểu nghỉ ngơi rồi làm cái việc giải trí? Nếu mà chị nghỉ quá ít thì chị có bị áp lực mệt mỏi? Áp lực trong chuyện học tập của chuyện đương nhiên ấy. Kiểu hồi lớp 8 ở đây thì chị vẫn học rất là bình thường, kiểu vẫn có thời gian nghỉ ngơi, vẫn có thời gian cho những cái việc như kiểu mơ vào buổi sáng, kiểu hình dung mà mình đang như thế nào như thế kia, xong rồi mình ở trong chuyện như thế nào. Nhưng mà chị có rất là nhiều thời gian để làm những cái chuyện chị tốn thời gian. Mấy cái chuyện nói chung là nó không liên quan lắm ấy. Bởi vì là chị không có áp lực. Một phần thì áp lực nó cũng rất là nó cũng có ích ấy, bởi vì nó giúp mình tìm ra một cái cách mà để mình có thể làm được tất cả mọi việc, thay vì cứ lan man hết việc này đến việc khác. Thì chị thấy áp lực thì một phần nó cũng không quá là tệ đâu. Thì đương nhiên là khi mà học nhiều quá thì áp lực nó là chuyện bình thường. Chị cũng không có nói là chị không cần giải trí hay là gì cả, vì chị thấy nó giúp chị học tốt hơn ấy. Thì chị vẫn sẽ cố tìm thời gian chứ sao, nhưng mà cách chị thấy tốt nhất là làm luôn việc, chứ thay vì cứ đẩy việc này từ ngày này sang ngày khác lại sang ngày tiếp theo. Thì làm luôn hôm đấy đi, xong rồi ngày mai thì em có thể đi làm những cái việc mà em chưa làm được hôm trước. Em đào chị ạ. Có bạn nào có câu hỏi nữa không nhỉ? I have several documents that say that when we go to the different country, we will have a shock control. So have you had it, and how so when you have this one? Yes, I have had shocks continuously. When I went to England, the first thing that shocked me was the weather, and then came next was the studying at school. As I said, there were a lot of new words, new vocabularies, complex grammar, and so it was really hard for me to fit in. So the way that I adapted to the environment and the problem was that I looked through the previous year's textbooks to familiarize myself and get myself to be more accustomed with how they learn and how they communicate in that country. Admittedly, when I came back to Vietnam, there was also another shock because of the difference in the educational system. So, for example, in maths in England, it's much easier compared to Vietnam. So when I got to Vietnam, I was behind like loads of work.
I didn't understand what the teacher was saying, and I was extremely stressed about it. And once again, I looked through the year 6, 7, and 8, as well as year 5, because they were the years that I missed. So when I look back at them, it really helped me to understand more of what I was studying at school, and it also helped to fill in the gaps that that will then help me to study better. So overall, how I adapted to the shock was to familiarize myself. I did not blame it or make excuses like, oh, I just transferred here so I could have some time off. I got to work right away, and that's what I also recommend you guys doing. So yeah, that's it. More questions? Em không biết là đây là ước mơ đi du học là ước mơ lớn nhất của chị, hay là chị có những ước mơ nào khác không? Nếu có thì chị nghĩ là chị sẽ đạt bằng cách nào? Thực ra cái ước mơ đi du học ý thì nó cũng chỉ là một phần thôi. Ước mơ lớn nhất mà chị muốn là chị có một cái cuộc sống nó vui vẻ ý. Nó không bị kiểu quá là áp lực về tiền bạc hay là về những cái vật chất khác. Thì cái học bổng này nó giúp chị, nó có thể giúp chị đạt được điều đấy bằng cách nó dạy cho chị được nhiều điều này, và chị lấy điều đấy và áp dụng nó sau này, có việc làm tốt, có những người bạn tuyệt vời, có những thầy và những cái môi trường, những cái câu chuyện, những cái chuyện chị trải qua thì nó cũng sẽ giúp chị có được nhiều kinh nghiệm hơn, và điều đấy sẽ giúp chị đạt được cái mong ước là có một cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc. Cô là nếu mà chị đi lấy học bổng cô là cái học bổng là dành cho kiểu việc nhiều người nhận được học bổng hay là một mình chị đi? Đúng rồi. Bộ Giáo dục Singapore là dành cho phía Bắc, miền Bắc, miền Trung và miền Nam của mỗi quốc gia. Đấy ạ. Và không phụ thuộc vào số lượng đâu con, có năm là ít, có năm là nhiều. Ví dụ A-Star năm nay cô được biết chỉ có 4 bạn, cả đất nước Việt Nam này chỉ có 4 bạn thôi. Đó. Thế cho nên là thôi thì các bạn cứ go for it, giống bạn Khánh Vy nói ấy. Vì các bạn có 3 năm để thử mà, thì cứ thử sức thôi. Nhưng mà để thử sức thì các bạn cứ làm từng bước như cô nói. Thứ nhất là cái bảng điểm của mình phải tốt này, mình tham gia nhiều hoạt động này, mình là một người năng nổ và mình giúp mọi người xung quanh, mình có trách nhiệm, thì tất cả cái đó, cái bộ hồ sơ mà khi nộp ấy, người ta sẽ ưng mình để cho người ta cho mình vào vòng số 2. Nếu mà bạn nào không có câu hỏi nữa thì now we will have a break with lots of food. Enjoy yourself.